Ta là quái vật đây. Chào mừng các bạn đến với Crack Chair. Hôm nay mình sẽ dẫn cho các bạn vẽ một nhân vật quái vật thật độc đáo bằng cách sử dụng công cụ chụp ảnh để thêm một khuôn mặt và các đặc điểm vui nhộn khác. Chúng ta bắt đầu nhé. Nhấn chọn dự án mới. Xóa đi nhân vật mặc định. Chúng ta bắt đầu cùng vẽ một nhân vật quái vật nào. Chọn công cụ cọ vẽ. Chúng ta bắt đầu vẽ nhé. Sử dụng đường nét mạnh để vẽ bạn cảm thấy chưa hợp ý, hãy nhấn mũi tên hoàn tất. Tiếp theo, mình sẽ vẽ cho quái vật này hai con mắt bằng cách sử dụng nét vẽ hình tròn. Sử dụng nét vẽ đậm hơn để vẽ mắt tròn đen. Tiếp theo, mình sẽ vẽ thân. Chọn nét vẽ mạnh. Và mình sẽ vẽ hai cái sừng. Cùng với hai cái chân. Và hai cái tay. Tiếp theo mình sẽ sử dụng công cụ máy ảnh để tạo ra họa tiết cho quái vật. Các bạn hãy mở ra trang số 30 để tìm kiếm các họa tiết nhé. Đầu tiên nhấn vào công cụ máy chụp ảnh. Sau đó nhấn vào khuôn mặt của con quái vật, đưa họa tiết ra trước camera. Giữ yên trong vài giây để chụp được họa tiết. Vậy là mình vừa chụp xong họa tiết cho đầu. Tiếp theo chúng ta sẽ chụp họa tiết cho thân của quái vật. Sử dụng lại công cụ chụp ảnh. Nhấn vào thân quái vật. Đưa họa tiết ra trước camera. Giữ yên trong vài giây. Vậy là chúng ta vừa tạo ra một con quái vật. Sau đó chúng ta đổi tên cho quái vật này là quái vật ngoài hành tinh. Nó tích khi chúng ta hoàn thành. Bởi vì đây là quái vật ngoài hành tinh nên mình sẽ lựa chọn một hình nền là không gian vũ trụ. Tiếp theo mình sẽ lập trình cho quái vật này. Khi mình nhấn vào thì quái vật này sẽ to lên và nhỏ xuống bằng cách mình sẽ chọn khối lượng màu vàng, chọn thẻ chạm để bắt đầu, sau đó đến khối lượng màu tím, kéo thẻ lớn lên và nhỏ đi, ghép vào. Chúng ta hãy cùng coi thử nhé. À, sự lớn lên và nhỏ đi này khá là nhanh, vì thế mình sẽ thay đổi thông số.
thành một số lớn hơn. Chúng ta hãy cùng nhau coi thử thành quả nhé. Việc tạo ra một con quái vật độc đáo như thế này rất là thú vị đúng không các bạn? Mình rất mong được thấy những con quái vật độc đáo do các bạn tự tạo ra. Chúc các bạn thành công!